Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay thứ hai, à, nghỉ lễ, sẵn có thời gian đây tôi sẽ quay về cái vấn đề nguyên lý hoạt động của tổng thể một dòng main laptop cho anh em chúng ta. À, có thời gian thì chúng ta vào chúng ta học hỏi nha. Thì như các bạn thấy đây trên cái hiện tại cái màn hình của tôi á, thì các bạn thấy đó là gì? Đó là cái Swansea ha, Power laptop Power Swansea chip level. Tất nhiên đó là cái trình tự xuất hiện các khối nguồn và những cái mức ha, những cái mức, những cái gọi là cái cấp độ về chip đó, thì chúng ta thấy rồi, bạn nhìn để ý kỹ ha. Ở đây là về một cái tổng thể của một cái dòng main laptop này. Về cái Warning Section, đây là DC Batch B cộng, tất nhiên là điện áp, ta gọi là điện áp đầu vào. Ở đây là 18V adapter hoặc là battery supply, tất nhiên là nguồn điện adapter cấp vào hoặc là nguồn điện từ battery là pin chúng ta cấp vào. Ở đây chúng ta có thể là DC Batch hay là Vin cộng hay là B cộng, vân vân, đó là về gọi là cái tên nguồn đầu vào nằm trong một cái main nào đó trên main board laptop chúng ta. Thì đây là cái hướng mà nguồn đầu vào chúng ta cấp. Những dòng thế hệ 2, 1, 2, 3, nói chung là từ dòng là thời mà 370 đến bây giờ luôn đó các bạn. Còn những dòng đời mới sau này á, là những dòng những Gen 10, Gen 9 đó, thì nó sẽ lấy cái nguồn đầu vào từ cái IC sạc pin ra. Còn những dòng mà từ thế hệ thứ tư, thứ năm mà trở về trước là 2, 3, 1, có 2, Pentium rồi đó, thì đó là những cái nguồn đầu vào nó sẽ đi qua hai con phép, gọi là hai con phép quản lý nguồn đầu vào. Khi mà nguồn đầu vào đổ thì đương nhiên cái dòng tải và cái điện áp của nguồn đầu vào nó sẽ đi về cấp cho từng khối phía sau nó. Đầu tiên đó chính là cái khối nguồn mà 3V 5V, người ta gọi đây là khối nguồn cấp trước. Đó, khối nguồn cấp trước. Và thứ hai nữa là nó đi cấp về cho những khối nguồn thứ cấp, thì trong đó gồm có 1.8, 1.5, 1.05 và khối của nguồn Vega, đó là card rời nếu mà mainboard chúng ta có card rời. Và cuối cùng 19 nó sẽ cấp về cho ICV Core. Ở đây tôi nói về những dòng đề trước ha. Những dòng đề sau này ICV Core chúng ta lại sử dụng những điện áp dòng tải rất thấp, nó có thể sử dụng mức nguồn 5V cấp trước, chỉ cần bao nhiêu đó là đủ nó hoạt động rồi. Rồi, ở đây thì các bạn thấy là LED inverter, đây là cấp về cho khối mà LCD chúng ta đó, LCD màn hình đó. Rồi, khi mà đầu tiên là nó cấp nguồn đầu vào về cho IC 3V 5V. Khi mà nguồn 3V 5V cấp trước hoạt động thì nó cần những cái điều kiện là gồm có, trong đó sẽ có hai khối, đó là khối LDO và khối khối PWM. Và chúng ta hiểu rằng khối LDO chính là khối tuyến tính, đó là nó sẽ gánh dòng tải. Tất nhiên nó phải tạo ra khối đó để nó lấy dòng tải có khối tuyến tính cấp về cho khối nguồn sung. Đó, IC35 thì chúng ta phải phân ra nó gồm hai khối, thứ nhất là LDO là khối có trước nha. LDO thứ hai đó là khối PWM. PWM chúng ta còn gọi đó là khối nguồn sung. Tại vì sao nguồn sung đó là nó sẽ có tần số. Và các bạn chú ý rằng á, mỗi khối nguồn sung nó đều có một cái cấu trúc là gì? Cặp phết và cuộn dây. Thì nó sẽ gọi đó là khối nguồn sung. Chúng ta phải hiểu là như vậy. Đó. Thì khối tiến tính trong 3 năm mục đích mở ra để chi? Để mở ra một cái nguồn chờ. Thường chúng ta nghe thường gọi là khối nguồn chờ. Nó đưa về trang số 8 BIOS và cấp về nuôi cho con chip nam và con SIO. Sau này những dòng mà SIO được nuôi bởi 3V tuyến tính. Thì các bạn phải hiểu SIO
nó sẽ mở một cái lệnh điều khiển về cho ngược lại con IC 3V 5V để mở hai vế của khối nguồn xung 3V cấp trước và 5V cấp trước. Nó sẽ có một cái tuần hoàn, chúng ta nhớ, nó sẽ có một cái tuần hoàn. Đó, cái tuần hoàn đó thì chúng ta phải xem thử là con IC35 là 3V 5V cấp trước là mở trước khi kích hay là sau khi kích. Thì cái vấn đề đó chúng ta sẽ đi sâu vào những cái gọi là cái nâng cao rồi phân tích một cái dòng men. Rồi các bạn thấy đây là cái gì, cái trình tự mở nguồn. Thứ nhất, có hai đường nguồn chính cấp vào main board, adapter 220V 230V gì đó, battery chính là pin chúng ta đang xài. Thì hai cái nguồn cấp vào qua một cấu trúc trên main board sử dụng đó là hai con phép nghịch hay là hai con phép thuần, nó sẽ tạo ra một cái nguồn gọi là nguồn đầu vào. Chúng ta nhớ, tạo ra một cái nguồn đầu vào, nó có thể lấy tên là B cộng hay là DC batch tôi vừa nói lúc này. Rồi sau khi có nguồn đầu vào, các bạn thấy ở đây chi tiết là nó sẽ cấp bước 1 là cấp về mở cho khối nguồn 3V 5V trong khối tuyến tính trong con IC 3V 5V cấp trước. Thì các bạn thấy 3V3 ở đây là tôi cho nó có chung một cái tổng thể, đó là SIO và BIOS được nuôi bởi 3V3. Đây là 3V3 tuyến tính hoặc là 3V3 cấp trước. Bởi vì SIO chúng ta nó sẽ có hai cái nguồn nuôi cơ bản, một là tuyến tính nằm trong IC35, hai là nguồn 3V cấp trước nằm trong IC35. Tất nhiên là nếu IO được nuôi bởi 3V cấp trước thì 3V và 5V cấp trước buộc phải mở. Nếu IO được nuôi bởi khối nguồn chờ là khối cùng tuyến tính đó, thì IO kích được, lúc này 3V 5V cấp trước mới mở. Chúng ta phải chú ý một điều là như vậy, để chúng ta biết được khi mà chúng ta nhận cái men mà chúng ta đo không có 3V 5V, chúng ta tưởng là nó hư IC thì không phải, nó buộc phải mở ra tuyến tính cấp về nuôi cho SIO, và SIO khi kích được nó mới mở ra một cái lệnh, đó là thường lấy tên là gì, S5 on hoặc là sub hoặc là VG, thì nó điều khiển ngược lại cho hai cái khối nguồn xung 3V cấp trước và 5V cấp trước. Nó để mở hai cái đó. Rồi các bạn thấy đây, khi mà 5V cấp trước mở ra, nó sẽ được đi qua bởi một cái cấu trúc, cái mạch logic. Mạch logic của nó có thể là MOSFET hoặc là IC hoặc là transistor, vân vân. Mục đích mở ra để chi? Nó cấp về nuôi cho những cái thiết bị ngoại vi, HDD nè, SSD nè, DVD nè, LAN nè, SAO nè và USB. Đó là những cái con linh kiện thiết bị ngoại vi được nuôi bởi khối nguồn 5V. Còn những đường tín hiệu thì chắc chắn nó phải liên quan đến con ICH rồi, đó là con chip nam chúng ta. ICH này là ngày xưa là dòng thế hệ 1, 2, thế hệ mà có 2 rồi đó. ICH còn sau này chúng ta gọi là đó là PCH ha. Rồi ICH chính là chip nam, nó cũng được nuôi bởi khối nguồn 3V cấp trước. Và nó sẽ điều khiển về những cái khối là network hay là LCD, VDD, đó là 3V3, và những chip âm thanh 3V 5V là tất nhiên là mở ra để cấp về nuôi cho những cái thiết bị ngoại vi đó các bạn. Rồi sau đó là tới cái giai đoạn là xuất hiện khối nguồn thứ cấp. Trong đó gồm có 1.05, 0.9, 1.8. Đó là những cái khối cấp vào cho con PCH và con MCH. MCH là chip Bắc. Ngày xưa thì cái dòng có hai thì nó là có hai chip nam Bắc và CPU. Còn bây giờ thì người ta tích hợp cái khối là MCH này, nó đi vào con CPU chung. MCH là Memory Control Hub, điều khiển bộ nhớ. Chúng ta nhớ, nó sẽ điều khiển luôn cái khối xuất hình, cái LCD và RAM. Tất nhiên là đồng bộ để cho nó nhận RAM và xuất hình.
Còn phi xét chúng ta, còn ICS chúng ta là nó điều khiển những cái linh kiện thiết bị ngoại vi. Rồi, và cuối cùng đó chính là về cái khối nguồn vector. Khối nguồn vector, chúng ta nhớ là mỗi một khối nguồn đều có một con IC quản lý, thì các bạn cần tối thiểu nhất đó là chúng ta phải biết đọc datasheet của từng IC. Cần điều kiện hoạt động, để những điều kiện cần để cho IC hoạt động là như thế nào, những cái chân lệnh nào, chúng ta phải hiểu được vấn đề đó ha. Rồi, ở đây là những cái gọi là cái cấu trúc này, cấu trúc khối nguồn xung đó các bạn. Cấu trúc khối nguồn xung ở đây là cái pin Vanguard, tức là đây là cái adapter đi cấp vào cái điện áp và dòng tải. Ở đây là cấu trúc của mạch sạc pin, là gồm có cuộn dây, cuộn dây, các bạn thấy cuộn dây cặp phét. Và cấu trúc của những cái khối nguồn xung, đây là cấu trúc của khối nguồn xung, gồm có cuộn dây và cặp phét, và nó ở có những cái trở kháng nhất định. Ở đây các bạn có thể là đưa về cái dây đo mà đồng hồ ôm, dây đo ôm chúng ta đo, nó ở khoảng là 100 ohm với battery. Còn về DOD chúng ta có thể đo nó lên là 100 mấy chục volt, hoặc là 100 120 mấy volt. Tất nhiên là đó, DOD là chúng ta đo về phân cực của diode, thì nó sẽ hiện là volt ha. Và 3/3 cũng vậy, nó khoảng là 100 ohm, 100 ohm. Khối nguồn thứ cấp đó là 1.5, 1.8, nó cũng khoảng là 100 ohm, nó vượt trên 100 ohm khối 3,5V cấp trước cũng vậy. Đây là khối nguồn vector. Các bạn nhớ nha, khi mà chúng ta gắn CPU thì đương nhiên cái trở kháng nó cực kỳ thấp, xấp xỉ bằng không. Các bạn để đo chính xác thì chúng ta buộc phải remove CPU ra. Đối với dòng Core 2, i1, i thế hệ 1, thế hệ 2, thế hệ 3, các bạn cần phải là remove ra nha. Rồi GFX và khối 1.05 á, thường sau này đó là VCCSA hoặc là VCCST đó, là khoảng là 15 ohm. Các bạn đo ngay cuộn dây. Nói chung là khối nguồn xung thì chúng ta buộc phải đo ngay cuộn dây thì đó mới gọi là trở kháng chính xác ha. Rồi ở đây là cái gọi là cái laptop chip Vongas. Đây là điện áp của các khối nguồn. Ở đây tôi nói đầu tiên đó là khối nguồn CPU, thì nó gồm có là 1V, trong đó có 1.05 VCCP và VTT CPU. Đây mức gọi là 30 ampere, 30 mA. Rồi DDD RAM thì ở đây có gọi là nhiều dòng. Chúng ta thấy là VDD, VTT và SVD. VDD này đây là cái gọi là thuộc về gam 1 rồi, lâu đời rồi. Là nó mang điện áp 2V 2.5. VTT là base gam, còn 3.3 đó là nguồn 3V, gọi là lock và data. Đó là DDR1. DDR2 thì nó sử dụng mức điện áp đó là 1.8V. Base của nó là base gam của nó là VTT DDR, là base gam đó các bạn, nó bằng 1/2 của nguồn gam. Và 3/3 đó là lock và data. Rồi RAM 3 thì nó mang điện áp là 1.5. Rồi mấy phía dưới tôi không nói. RAM DDR3 chúng ta chú ý là DD3 và DD3L nó cũng thuộc gọi là RAM 3. Nhưng điện áp giữa hai loại RAM này nó khác nhau ở chỗ là DDR3 L nó là 1.35, DDR3 là 1.5. Thì DDR3 này nó thường sử dụng cho thế hệ 1, thế hệ 2. Thế hệ 2. Và có thể là thế hệ 3. Còn DD3L này sử dụng cho thế hệ 4. 4, 5. Nếu mà chúng ta có những cái main mà thế hệ 5 mà sử dụng RAM 3 đó là 3L, nó chạy chỉ có 1.35. Và đương nhiên con chip phi sắt phải tương xứng với nó. Ví dụ DDR3 gồm có gì? HM55, HM57, HM65, HM67. Đó, nó sẽ chạy
tương ứng với siêu thế hệ 3, thế hệ 4 hay thế hệ 1, 2. Thế hệ 1, 2. Rồi, còn 3L thì nó tương thích với là HM76, HM75, HM70. Và có khi là nó chạy HM110 hoặc là 170. Đó, thì nó sẽ tương thích với những dòng siêu thế hệ 3, 4, 5. Rồi, Vin LCD LED. Tất nhiên là đây là khối LCD. Nó sử dụng mạch nguồn đầu vào cấp nuôi trên board cao áp, và 333 này chính là nó chung của hai khối lock và data trên cái con BIOS LCD chúng ta. Giờ đây các bạn thấy nguồn LAN được nuôi bởi 333, BIOS được nuôi bởi 333, USB được nuôi bởi 5V, card reader được nuôi bởi 333, lock được nuôi bởi 333. HDD đây là dùng điện áp, nguồn nuôi đó là 5V, 3V. Fan là cái quạt của chúng ta là 5V, audio là 5V là 333. Timer chính là khối bảo vệ quá nhiệt, nó cũng được nuôi bởi khối nguồn 333. DVD được nuôi bởi khối nguồn 5V. Đó. Còn dưới này, bên đây các bạn thấy nè, MCH là ngày xưa chip Bắc, nó được các mức nguồn nuôi đó là 1.05, 1.5, 1.8 và 3.3. Còn ICH được nuôi bởi 1.05, 3.3 và 5V. GTC chính là pin CMOS chúng ta nhé. GTC. SIO được nuôi bởi nguồn 3.3. Rồi ở đây GFX Core chính là khối của chip Vega chúng ta, card rời đó, 1.8 và 1.5. Có i3, i5, i7, V-Core, GFX Core 1.05 VCC và 1.5V. Đó là core i3. Còn phi sắt sử dụng mức nguồn 3V, 1.05, 1.8, GTC 1.5. Khi mà chuyển qua phi sắt, tất nhiên là đối với những dòng core i thì nó không sử dụng mức nguồn 5V nữa. Những dòng đề trước là dòm có là con ICH đó các bạn, gồm có gì GBM, EBM, HBM hay là IBM. Đó, nó sử dụng những cái mức nguồn cao nhất của nó là 5V. Còn khi mà chúng ta sửa đến những dòng mà core i, tất nhiên đây là nó chuyển qua Physical Control Hub. Còn ICH đó là gì? Input Control Hub. Rồi chúng ta đây là những cái nhận dạng về CPU. Đối với dòng thế hệ 1 là Gen 1, đó là nó sẽ chứa những mức nguồn 1.5 và 1.05. Khi mà chuyển qua dòng core i thì chip Bắc chúng ta được tích hợp vào con CPU. Chúng ta hay còn gọi là GFX Core. Chúng ta thấy hai mặt kính. Thấy hai mặt kính này. Về dòng core i thế hệ 2 và 3. Gen 1, Gen 2, Gen 3. Gen đó các bạn nghe thường nói Gen không? Gen là Gen 2 và Gen 3 này. Thì CPU core là 1.5 và 1.05. GFX Core nó cũng tích hợp chip Bắc vào đây. Đối với dòng thế hệ thứ 4 và thứ 5, Gen 4 và Gen 5, chúng ta thấy là CPU nó sử dụng 3 mức nguồn. Đó là 1.35, 1.05 và 3. Là nó tích hợp luôn con phi CH vào. Nó tích hợp luôn con phi CH vào con chip dán CPU chúng ta. Tất nhiên lúc này con chip dán của chúng ta chưa ba cái con linh kiện. Đó là CPU, phi CH và MCH. Chứa 3 con. Chứa 3 con này trong đây. Cho nên là nó chạy 3 cái mức nguồn. 3 cấp cho chip Nam, 1.35 và 1.05 cho CPU và chip Bắc. Rồi ở đây để phân tích được những cái vấn đề mà tổng gọi là chi tiết nhất về một cái dòng main laptop mà dựa vào cái schematic hoặc là bỏ view, thì các bạn cần nắm về cái điện tử căn bản. Quan trọng nhất đó là những con diode, những con BIOS. Diode cũng được. Diode thì nó liên quan đến MOSFET và transistor. Thì ở đây là mainboard chúng ta sử dụng MOSFET rất là nhiều. Về cấu trúc nguồn đầu vào, cấu trúc khối nguồn xung, tất cả đều sử dụng MOSFET. Bởi vì MOSFET là linh kiện rất quan trọng trong cấu trúc khối nguồn xung.
Thì các bạn phải nắm vượt được cái vấn đề là phép mốt phép nghịch đổ dòng như thế nào, mốt phép thuận đổ dòng như thế nào. Ở đây chúng ta thấy mốt phép N channel, N chính là nghịch, kênh nghịch và dòng cao của nó. Nếu G ở mức cao thì điện áp ở chân D sẽ nối mát, tất nhiên là nó sẽ đổ dòng cực đại từ D sang S. ID lúc này D bao nhiêu là S bao nhiêu. Và phase channel dòng crescent low, tất nhiên là dòng thấp. Nếu mà trường hợp G cực G ở mức thấp thì điện áp nó sẽ gọi là đưa VS lớn với G. VS lúc này lớn hơn G thì nó cũng đổ dòng, đó là từ S sang D. Chúng ta phải nắm được cái điều kiện là VS và VG đối với những hai dòng phép. Ở đây thì cái hình dạng của nó đây là phép 3 chân, 4 chân rất là lớn, và đây là phép 8 chân. Thì phép 8 chân nó có thể là một con phép đơn, sử dụng IC 8 chân đó, nó có thể tích hợp trong đó là một con phép hoặc là hai con phép. Chúng ta thấy hai hình, phép này phép đôi nè, chứa hai con phép bên trong con IC 8 chân. Còn đây là phép đơn, chứa một con phép trong IC 8 chân. Đây là cấu tạo, cấu trúc cái gọi là sơ đồ khối của nó trên mainboard. Ở đây thì các bạn thấy đây là cái cấu trúc tổng quát G, D, S. G là gas, D là dioxide, S là sushi. Đây là kênh nghịch ha. Kênh nghịch thì nó có hướng là cái chiều diode nó sẽ đi về cực G, nhưng thật chất là nó hướng lên, ID là nó hướng lên trên, hướng lên là như thế này nè. Còn đây là cực S, chúng ta thấy nó quay hướng ngược lại, thì ở đây nó hướng như thế này, đó là cực gọi là thuận phép nghịch ha. Còn đây là cấu trúc của phép đôi, cấu trúc phép đôi. Chúng ta phải nắm vấn đề này thì rất là nhiều ha, có sách vở và có những video chúng ta không cần phải nói nhiều ha. Rồi các bạn phải hiểu được cái khối nguồn xung, cái hoạt động của nó như thế nào người ta mới gọi là khối nguồn xung. Thì chúng ta thấy đây là gì? Trong một cấu trúc khối nguồn xung nó sẽ có một cái chu kỳ. Chúng ta nhớ thì trong chu kỳ nó sẽ có một cái bán chu kỳ dương và bán chu kỳ âm. Bán chu kỳ dương, bán chu kỳ âm. Một chu kỳ nó sẽ được tính bởi bằng một phi. Một phi là 3.14. 3.14 đây là số học ha. Số học 3.14. Rồi, đó là cái chu kỳ. Và cái mạch điện tử máy tính chúng ta nói chung, nó sử dụng, nói riêng là nó sử dụng một cái xung vuông. Còn đối với những mạch ô tô hay là những cái auto đó là nó sẽ sử dụng đó là xung nhọn. Còn đối với nguồn điện xoay chiều chúng ta là sử dụng dạng hình sin, dao động hình sin. Còn đây là dao động xung vuông và dao động xung nhọn đối với mạch ô tô. Thì các bạn thấy ở đây là nó có những cái chu kỳ, thì chúng ta mới biết được đó là cấu trúc khối nguồn xung. Đó là mang tên là PWM. Các bạn thấy chưa? Rồi đây, đối với một cấu trúc nguồn xung, đây là người ta lấy mức nguồn, đó là tôi lấy mức nguồn là 5V. Thì các bạn thấy là con IC 5V chúng ta đó, sau khi mà có tiếng tính ở đây là khối nguồn xung này, nó IC nó sẽ có một cái gọi là cái lệnh, đó là lệnh ton C hay là ton. Nó sẽ mở ra cái xung nhịp là 300 kHz để điều khiển hai cái xung nhịp vào hai cực G của phép trên và phép dưới. Đó. Thì khi thằng trên bán chu kỳ dương thì dưới bán chu kỳ âm. Dưới bán chu kỳ dương thì trên bán chu kỳ âm. Cần phải có hai con phép nó mới gọi là tạo được một cái chu kỳ. Mắc một trong hai con chắc chắn là xảy ra vấn đề. Khi mà chu kỳ ngắt đoạn chỉ có một cái chu kỳ dương hoặc là chỉ có một chu kỳ âm thì đương nhiên cái mạch nguồn xung chúng ta không thể nào hoạt động. Cần phải có phép trên và phép dưới. Phép trên thì đương nhiên phải có một chân, đó là nó nói với Vin hay là nói về một cái mức nguồn, mạch nguồn xung nào đó. Cho nên để gì? Để nó lấy cái dòng tải của khối nguồn phía trên chân D cấp vào chân S để cấp vào thiết bị mà nó quản lý. Ở đây chúng ta thấy cái Vin chính là cái nguồn đầu vào.
Và đương nhiên khi mà cực G của con phép trên mang bán chu kỳ dương thì nó sẽ được điều khiển vào cực G của con phép trên để lấy dòng tải của cực D, đó là của dòng tải khối nguồn đầu vào, cấp vào chân, đưa về chân S, đổ dòng cực đại. Phép là dùng để thay đổi và khuếch đại tín hiệu dòng điện. Đó, các bạn nhớ chú ý. Lúc này nó sẽ gánh mở cấp cái dòng tải xuống cực S. Và khi trên bán chu kỳ dương thì dưới bán chu kỳ âm, thì dưới không thể nào lấy được. Không thể nào lấy được. Và khi mà trên bán chu kỳ dương thì đương nhiên các bạn thấy đây có một cái cuộn dây. Cuộn dây là gì? Cuộn dây chỉ cho dòng điện không mang tần số đi qua và cản trở dòng điện có mang tần số đi qua. Thì đương nhiên khi mà tần số chúng ta đến đầu cuộn dây này, nó sẽ bị ngăn bởi bản chất của cuộn dây. Và dòng tải nó sẽ bị cản trở một cái gọi là cực kỳ lớn. Các bạn nhớ là cái công thức của ZL. ZL là gì? Nó sẽ bằng là 3.14 nhân cho tụ điện nhân cho Henry và nhân cho một cái tần số. Khi mà tần số có thì các bạn thấy là 314 mà nó nhân cho những con số lớn nữa thì có phải là nó trở thành một cái trở kháng cực kỳ lớn. Trở kháng thì nó tỷ lệ nghịch với dòng tải. Trở kháng càng cao dòng tải qua càng nhỏ, trở kháng càng nhỏ dòng tải qua càng cao. Đó, cho nên là dòng tải nó sẽ bị ngăn rất là lớn. Khi mà nó qua đầu bên đây nó chỉ còn là tính là miliampere. Đó. Và đồng thời nó sẽ nạp vào con tụ lọc chúng ta. Nó sẽ được là nạp vào con tụ lọc này một cái dòng tải nhỏ và cái điện áp. Đó. Rồi, khi mà trên bán chu kỳ âm, dưới bán chu kỳ dương. Trên bán chu kỳ âm thì đương nhiên dòng tải không được lấy từ chân D. Và thằng dưới cho dù bán chu kỳ dương thì nó cũng không lấy dòng tải từ đâu, bởi vì chân F nó mang. Thì lúc này con tụ này đóng vai trò là xả điện áp và dòng tải tiếp tục cấp về cho khối nguồn mà nó quản lý. Đó là cái ứng dụng giữa cuộn dây và tụ điện. Đó là cấu trúc khối nguồn xung. Các bạn để ý, tất cả những cái khối nguồn trên mainboard chúng ta đều có gắn những linh kiện. Nếu mà cấu trúc khối nguồn xung thì có một con phép, hai con phép và một cuộn dây và kết hợp với một tụ lọc. Chỉ cần mất tụ lọc là có thể gây ra ảnh hưởng mainboard chúng ta sẽ chạy chập chờn. Chúng ta phải nhớ một điều gì, khi trên bán chu kỳ dương cấp và đương nhiên nó nạp vào tụ này và đồng thời nó cũng xả ra nữa, đồng thời nó cũng cấp bởi vì cái đường đi của nó cái đường đi của nó. Rồi khi mà bán chu kỳ âm thì đương nhiên tụ điện này mới mở được cái chức năng, nhiệm vụ của nó làm việc là gì, đó là cấu trúc khối nguồn xung. Chúng ta nhớ nha. Đây là cấu trúc rất là rõ ràng này. Enable power goods. Power goods chính là cái khối cuối cùng để báo về cho con SIO hoặc là con chip nam biết rằng IC đã là hoàn thành nhiệm vụ mở nguồn xung. Mở nguồn xung. Đó, các bạn nhớ ha. Enable chính là lệnh điều khiển. Cái này là tôi phân tích rất là nhiều những video nâng cao rồi. Còn đây là mạch hồi tiếp. Mạch hồi tiếp rất là đơn giản. Hồi tiếp nó sẽ lấy cầu phân áp để báo về cho IC biết rằng nếu mạch hồi tiếp đúng với điện áp và dòng tải của cầu phân áp thì IC nó sẽ điều chỉnh cái xung nhịp và cái dòng tải tiếp tục cấp ra qua cuộn dây. Nếu mà mạch hồi tiếp sai thì con IC này hiểu sai, nó sẽ làm cho vấn đề là cái xung nhịp sai, biên độ sai, độ lệch pha sai và đồng thời điện áp cũng sai. Phiêu bách. Đây là cấu trúc đây. Cấu trúc rồi các bạn đợi tôi xíu.
Rồi, ok thôi. Buổi live dạy học tôi dạy cho các bạn về các mạch này đến đây thôi. Rồi hẹn các bạn vào 11 giờ tôi sẽ live và tôi sẽ phân tích tiếp ha. Rồi xin chào.